Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm cái cục sạc Oppo. Ra bao nhiêu vốn cũng được các bạn, rất là dễ dàng luôn. Sau khi mình đã hàn cái VR 5 kΩ này vào đúng vị trí như là bảng hướng dẫn mình đã giới thiệu trên cái bảng sơ đồ mật, các bạn nghe rất đầy đủ, và hàn cái bảng đồng hồ để theo dõi điện áp ra. Bây giờ mình sẽ cắm điện vào. Rồi bây giờ hiện tại là vẫn là 5V như cũ các bạn nha. Mình sẽ tiến hành chỉnh cho các bạn xem. Dùng tục vít mỏng lép này bằng vào đúng cung ốc đồng và các bạn sẽ được vôn như tùy ý các bạn nha. Các bạn muốn lên thì các bạn bằng theo chiều lên. 6V các bạn ơi, 7V các bạn ơi, 9V nhá, 10V, 11V. Mình sẽ cho nó lên cao các bạn nha. 18V các bạn, 19V các bạn. Rất thoải mái luôn các bạn ơi. Bây giờ mình lại giảm xuống các bạn nha. Bằng theo chiều ngược lại nó sẽ giảm xuống. Và mình sẽ cố ý cho nó xuống dưới 5V xem sao các bạn nghe, có được không nha. Các bạn hãy chờ xem. Cho nó xuống dưới 5V xem nào. Rồi xuống dưới 5V các bạn ơi. Và mình muốn cho nó xuống tầm 3,7V, đúng bằng một viên pin của 18650 xem. Rồi 3,7V các bạn, rất là ưng ý. Giờ mình sẽ văng lên các bạn nha, và các bạn muốn bao nhiêu cũng được. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ tiến hành làm. Các bạn yêu thích hãy tiếp tục theo dõi nha. Để thêm cái VR 5 kΩ này vào cục sạc điện thoại Oppo các bạn, đầu tiên các bạn hãy mở ra để lấy bo mặt. Muốn mở cái Oppo này các bạn lấy ở phía dưới chân này các bạn. Ở đây mình mở rồi, bây giờ nó rất là dễ ra các bạn. Và đây là bo mặt. Chip nguồn là đây các bạn. Mình sẽ ghi tên chip nguồn này lên trên để cho các bạn nhìn dễ thấy nha. Các bạn sẽ hàn vào chân số 1 này các bạn. Đây là chân số 1 của chip nguồn. Chân giữa của VR này á, là các bạn hàn vào chân số 1. Còn chân số 1 và số 3 của VR các bạn hàn vào đây nè. Điện trở này và điện trở này. Các bạn lưu ý nha. Ở đây là hàn chân số 1, ở đây hàn chân số 3. Còn chân số 2 của VR là hàn vào đây các bạn. Chân số 1 của con IC nguồn. Tên IC nguồn này mình viết ở trên bảng cho các bạn xem nha. Rồi chúng ta bắt đầu hàn vào thì sẽ có kết quả mỹ mãn các bạn ơi. Bây giờ mình chiếu gần cho các bạn xem xét mình hàn như thế nào để lấy kinh nghiệm các bạn nha. Hai chân ngoài của VR và chân giữa. Chân giữa đây các bạn. Chân giữa này hàn vào chân số 1 của con IC nguồn này các bạn nha. Chân giữa tức là chân số 2 hàn vào chân nguồn của con này. Còn hai chân ngoài 1 và 3 này hàn vào hai đầu của cái điện trở để lấy điện áp so sánh.
Bây giờ mình sẽ cho nó có tải xem nó có khả năng như thế nào các bạn nha. Thì mình đang cắm cái đèn led 12V cho các bạn xem. Trời ơi, sáng rực rỡ luôn các bạn, quá sáng luôn này. Hai thanh đèn led này tầm 10W các bạn, rất sáng luôn các bạn. Như vậy là khả năng duy trì điện áp của nó rất là tốt các bạn nha. Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay xin giới thiệu với các bạn cách làm một cái cục sạc điện thoại Samsung bình thường ra 5V 2A. Các bạn chỉ cần gắn vào thêm cái VR này vào một vị trí thích hợp, sau đó chỉnh là nó sẽ ra vôn tùy ý, từ 3V tới 20V thoải mái các bạn. Và đây là sản phẩm mình đã làm rồi. Cái VR mình đã gắn vào cố định ở trên nắp trên này, và sau đó chỉnh con ốc này theo như ý muốn để có được cái vôn mà mình yêu thích các bạn. Và bây giờ mình sẽ cắm điện cho các bạn xem kết quả rất là mỹ mãn các bạn ơi. Và hôm nay cũng giới thiệu luôn cái đồng hồ của mình mới làm luôn các bạn. Một chân cắm vào và có hai chân cắm ra hai bên, rất tuyệt vời. Bây giờ mình sẽ cắm vào cho các bạn kiểm tra nha. 5V các bạn, ở đây có 5V. Và điều tuyệt vời nằm ở đây các bạn, mình có thể chỉnh cái con ốc này để có thể ra được cái vôn mong muốn các bạn ơi. V các bạn, mình sẽ chỉnh lên theo cái ý muốn của các bạn, đó là 9V rồi 12V các bạn nha, muốn bao nhiêu cũng được. V rồi, 19V các bạn, 20V rồi các bạn, 21V, đó là tối đa các bạn ơi. Bây giờ các bạn muốn thấp hơn thì các bạn chỉnh ngược lại các bạn ha, quay ngược chiều cho nó xuống thấp. Bây giờ mình sẽ cố ý chỉnh xuống dưới 5V các bạn ơi. Rồi bây giờ là đã 5V các bạn. Bây giờ mình cố ý cho nó xuống dưới 5V này. Khi có yêu cầu vôn thấp dưới 5V các bạn chỉnh thoải mái. 4V, bây giờ cho nó dưới 4V có được không các bạn? Thử xem. Rồi được 3,9V các bạn, là tối ưu rồi đó.
tuyệt vời quá các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ lên lại 5V và mình sẽ giới thiệu các cái chức năng sau khi chỉnh được như thế này rồi làm được cái việc gì các bạn nha. Đầu tiên mình sẽ để lại vị trí 5V như ban đầu và mình sẽ sạc điện thoại cho các bạn xem. Đó là chức năng bình thường của nó vốn có các bạn nha. Bây giờ để sạc điện thoại mình sẽ cho nó cắm vào cái bên hông của cái. Rồi bắt đầu sạc các bạn. Đang sạc các bạn. Dòng sạc bây giờ cho một điện thoại là 1.4 các bạn ơi. Và mình sẽ cho thêm một cái điện thoại nữa cắm vào bên này các bạn nha. Cộng thứ 2 các bạn. Rồi 2 mấy ampere rồi các bạn, 2.4 ampere. Điều này thật là tuyệt phải không các bạn? Từ một cục sạc chỉ có một cái chân cắm duy nhất bây giờ đã trở thành 2 chân cắm cho 2 máy khác nhau. Và dòng sạc rất mạnh các bạn, 2.6 ampere. Điều này thật là tuyệt vời. Nếu bây giờ các bạn không muốn sạc điện thoại thì các bạn có thể dùng làm việc gì đó các bạn, tùy các bạn thôi. Ví dụ bây giờ mình sẽ vừa sạc một cái điện thoại này và vừa dùng một cái quạt máy chẳng hạn các bạn ha. Ở đây mình có cái quạt máy 5V cắm vào xem các bạn. Rồi quạt đã chạy các bạn ơi. Dòng sạc cũng có tăng lên rất nhẹ nhàng các bạn. Quạt này ăn dòng rất là nhẹ các bạn ha. Hoặc các bạn không muốn thì các bạn sạc cho pin dự phòng chẳng hạn. Và mình sẽ thử cho các bạn xem nha. Đây là pin dự phòng các bạn. Mình sẽ cắm thử. Rồi đã sạc, dòng sạc cũng đã tăng lên các bạn ha. Có tăng các bạn nha. Nó vừa sạc cho điện thoại nè. Đây là tháo điện thoại ra nè. Dòng sạc là gần 0,30 và cắm điện thoại vào này. Tăng liền mạnh mẽ. Vậy là hôm nay mình là giới thiệu cho các bạn ngoài cái chức năng là có thể chỉnh lên được rất là nhiều vôn, làm được nhiều việc khác nhau, thì chức năng sạc cho điện thoại, pin dự phòng và cho các quạt làm mát chẳng hạn, vâng, bình thường các bạn nha, dùng rất tốt. Bây giờ chúng ta sẽ phát huy chức năng chỉnh lên 9V, 12V, 15V, 20V thì sẽ làm gì nào? Các bạn tiếp tục theo dõi các bạn nha. Tiếp tục các bạn nha. Bây giờ mình đã chỉnh con ốc này cho nó lên điện đúng 12V rồi các bạn. Và mình sẽ thắp sáng cái LED mà mình đã mua ở trên cửa hàng. Chắc nhận ra mắc song song hai thanh với nhau. Cái này 12V các bạn. Mình sẽ cắm vào cho các bạn xem. Lên được 12V thì nó làm được cái gì các bạn nha. Thắp sáng LED này được không? Chắc chắn là được rồi các bạn. Trời ơi quá sáng các bạn ơi. Sáng rực rỡ. Sáng quá sáng các bạn ơi. Các bạn nhớ lắp đúng vị trí âm dương thì nó sẽ lập tức đỏ các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ cho các bạn thấy nó sáng như thế nào các bạn. Rực rỡ luôn các bạn. Công suất của nó bây giờ là 0,8 các bạn ha, 12V cho 0,8. 0,8 này là gần 1 ampere các bạn, rất là mạnh. Rồi và bây giờ mình sẽ cho nó sử dụng quạt máy xem sao các bạn nha. Quạt máy 12V. Ở đây có 3 cái quạt máy các bạn 12V, mình đã mắc song song với nhau cho nó chạy thoải mái luôn. Và mình sẽ cắm cái dây nguồn 12V này vào cái cục sạc đã nâng lên điện 12 cho các bạn xem. Chạy rồi các bạn, dòng là tăng lên các bạn ơi, rất là thoải mái này.
có một cái quạt phải lắc vào mới chạy này, nhưng mà không sao các bạn nha. Tại bây giờ là 0,56 A, tức là tầm một nửa ampere các bạn, rất thoải mái rồi các bạn ơi. Bây giờ mình sẽ để quạt như thế này và lắp thêm đèn led đi xem sao các bạn nha, nó có chịu nổi không á. Mình nghĩ chắc là được đó. Mình sẽ cầm tay vào các bạn nha. Ôi sáng luôn các bạn ơi, sáng luôn, rất là thoải mái các bạn. 1,25 điện áp có thấp xuống một chút các bạn vì tải quá nặng, dòng quá lớn, nhưng không sao các bạn nhé, rất là tuyệt vời các bạn ơi. Vậy là lên điện 12V sẽ dùng được nhiều thứ các bạn ha, đèn led, quạt máy. Và bây giờ tiếp tục mình sẽ cho các bạn thấy điện áp sau khi điều chỉnh lên vốn như mong muốn, nó sẽ dùng thêm một chức năng nữa rất là tiện dụng, đó là sạc pin các bạn. Tiếp tục các bạn nhé. Ở đây mình có 3 viên pin của iPad cũ tháo ra các bạn và mắc nối tiếp với nhau rồi các bạn nhé. Sau khi mắc nối tiếp thì nếu pin đầy là khoảng 12V các bạn, và mình sẽ dùng cái đồng hồ này để đo luôn. Pin hiện tại là 10,4V, tức là đang còn yếu các bạn ha. Giờ mình sẽ cắm vào sạc, và các bạn lưu ý cái đồng hồ này khi các bạn sạc cho pin thì nó cũng báo luôn viên pin bao nhiêu vôn các bạn, báo khi chưa sạc rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ cắm vào sạc cho nó nha. Rồi các bạn thấy dòng sạc này đã tăng lên 1,3 ampere, đã tăng lên các bạn. Lúc trước là cái này 12V, bây giờ mình không sạc nha, là 12V. Cắm vào á, dòng sạc á là nó có tuột áp đôi chút, bởi vì sạc rất là mạnh các bạn, pin nó sạc mạnh lắm, dòng sạc quá mạnh các bạn ha. Nếu các bạn làm điều này mà trên cái cục sạc laptop á, thì các bạn sẽ có kết quả tốt đẹp hơn rất nhiều. Ví dụ các bạn làm sạc laptop thì sạc laptop có nguồn ra là 20V và dòng là có thể 4A, 5A, thậm chí 6, 7A các bạn, và lúc đó nó chịu đựng được cái sạc pin này tốt hơn các bạn nhé. Và cái cách làm đều giống nhau các bạn, lấy một cái VR gắn vào bên trong nó tại một vị trí thích hợp, và cuối video sẽ chỉ dẫn cho các bạn cách gắn nó như thế nào các bạn nha. Như vậy là vừa rồi mình đã giới thiệu một số chức năng rất là quan trọng. Các bạn thấy đồng hồ hay không? Nó có thể làm thành đồng hồ đo vôn, đo cho viên pin. Mới sạc một lát là nó đã lên được 10,6 rồi các bạn ha. Bây giờ các bạn hãy tiếp tục, mình sẽ giới thiệu các bạn cách làm cái này như thế nào các bạn nhé. Bây giờ sẽ tháo ra, các bạn quan sát cách mình làm như thế nào, để yêu thích thì các bạn cùng làm theo các bạn nha. Tháo nắp này, bật cái nắp sau này ra trước các bạn. Tất cả thiết kế mà mình đã làm là đây. VR gồm có 3 sợi dây gắn vào. Đây chính là con TL431 các bạn, chính số 1 đây các bạn. Các bạn có thể đọc được 431 các bạn.
Trứng số 1 đây các bạn nha, trứng số 1 đây. Trứng số 1 này các bạn sẽ gắn vào điểm dựa của VR. VR đây các bạn. Mình là hàng 3 sợi dây của VR đây các bạn. Hai đầu số 1 và số 3 của VR thì các bạn gắn cái vào hai đầu của cái tù lọc nguồn này, và tù lọc nguồn này các bạn nên thấy 25V 470mA các bạn, để nó chống cháy nổ khi các bạn nâng điện áp cao các bạn nha. Còn vị trí mình đang hàng đây là do mình dò mặt hàng tới đây cho nó tiện lời thôi các bạn. Còn các bạn sẽ hàng trực tiếp vào trứng số 1 của con TL431 các bạn nha. Chúc các bạn làm thành công. Rất đơn giản các bạn ha. Bây giờ mình sẽ tranh thủ ráp lại. Ráp lại thì các bạn cho nó vào cái khe, các bạn có một cái khe, sau đó các bạn ấn xuống cho nó bắt điện. Và cái nắp các bạn chỉ có việc gặm cái nắp lại mà thôi, sau đó các bạn dán keo nếu muốn. Như vậy là đã hoàn thành các bạn ơi. Và để hưởng thụ, các bạn hãy cắm điện và cho đồng hồ nó đo để biết nó bao nhiêu vô. Thao tác cuối cùng là các bạn muốn bao nhiêu vô, các bạn cứ quay tròn cái con ốc này, ốc vàng này các bạn nha. Đó, mình sẽ chỉnh xuống 9V. Đó, muốn bao nhiêu cũng được. Và 9V làm việc gì đó tùy các bạn, hoặc các bạn muốn lên 15V hoặc là 18V. Bây giờ mình sẽ chỉnh lên 18V xem sao các bạn nha. Rồi 18V này. Tiếp tục các bạn. Bây giờ là lúc mình hưởng thụ cái thành quả mình làm được. Sau khi cái VR này mình đã móc vào đúng vị trí, chỉnh cho nó ra điện 12V ở đây các bạn. Hai dây âm dương này mình thiết kế thêm cái jack USB này để cắm cái đồng hồ vào. Đo cho được cái vôn của nó là 12.8 và dòng chưa có bởi vì chưa sạc. Bây giờ mình sẽ tiến hành lấy cái bình xe máy 12V 3.5A của xe máy các bạn nha, kẹp âm dương vào để cho nó sạc. Rồi dòng đã ăn rồi các bạn. Bây giờ đã có dòng rồi các bạn nha. Hiện tại là 12.6V và 3.3A, đúng với cái mức mà bình điện đi quy định là 3,5A 12V. Bây giờ các bạn muốn tăng dòng sạc lên thì các bạn chỉnh con ốc này theo chiều kim đồng hồ để tăng vôn lên là nó sẽ tăng dòng các bạn. 5A rồi các bạn ơi, 6A rồi, 7A rồi, 8A rồi, 9A rồi. Nó lên rất là thoải mái các bạn ha. Bây giờ 9A rồi là tưởng tượng nó sạc quá mạnh rồi các bạn. Mình sẽ giảm lui lại các bạn nha. Tiêu chuẩn là tầm 3,5. Đó, mình sẽ để mức 3,5 như là bình quy định. Ở đây mình thiết kế cái rắc này là để kiểm soát dòng sạc. Khi nhả cái này ra thì nó đo cái vôn của đang có cái bình này là mức 12V. Khi cắm vào là nguồn điện bên này tràn qua và nó sạc chỉ thì mức vôn là 12,8. Rất là tiện lợi các bạn ha. Nếu các bạn thích thì các bạn làm giống mình nha, và tiếp tục theo dõi video để biết được cái cách làm đồng hồ như thế nào, làm cái cục sạc laptop chuyển thành cục sạc ắc quy như thế nào các bạn nhé. Rất là hay. Và ý tưởng tiếp theo của mình đó là sạc bình điện 24V vẫn được. Các bạn chỉ cần chỉnh cái này cho nó lên lại 24V. Bây giờ mình sẽ
nhả dây cắm ra, bởi vì bình này 12V thôi nha. Và mình chỉnh xem. Rồi 24V rồi các bạn. Đấy, các bạn. Với mức điện áp 24V này các bạn có thể sạc bình điện 24V các bạn nha. Và chúng ta sẽ tăng từ từ lên 25, 26 để cho nó có dòng sạc mạnh hơn. Rồi. Thật là đơn giản phải không các bạn? Rất là dễ làm luôn. Thôi các bạn tiếp tục theo dõi để làm theo ý thích của mình các bạn nha. Xin chào các bạn, rất vui được gặp lại tất cả các bạn. Hôm nay mình có ý định là làm cho một cái cục sạc laptop bình thường của nó là ra 20V, dòng sạc của nó là 3A, nay trở thành một cái bộ nguồn là có thể chỉnh được ra bao nhiêu vôn cũng được. Cụ thể là có thể chỉnh trên 0V cho tới là 28V các bạn. Hay nói cách khác là từ 0V tới 28V. Các bạn muốn dừng ở đâu các bạn chỉnh đến đó là thành công. Để làm được điều này các bạn cần một cái VR10 key. Ở đây các bạn mình đã hàng vào đây, đúng vào vị trí thích hợp. Cuối video này các bạn sẽ thấy cái hình ảnh mình mô tả chi tiết để các bạn làm theo các bạn nha. Bây giờ mình nói sơ qua, đó là VR10 kilo này có 3 chân, thì 2 chân ngoài cùng là hàng vào âm dương của tù lọc nguồn. Tù lọc nguồn này á, là khi kia nó là 25V 470mW các bạn. Bây giờ mình thay lớn hơn để có thể chỉnh điện áp cao hơn các bạn nha. Lớn hơn là bao nhiêu các bạn? Là 50V 1000 microfarad. Lớn hơn nhiều các bạn nha, để có thể chỉnh được lên tới 28V thì mới an toàn không bị cháy nổ các bạn nha. Còn điểm dựa của cái VR10 kilo này thì các bạn hàng vào chân số 1. Chân số 1 của con chip điều chỉnh điện áp là TL các bạn 431. Mình đọc lại nha các bạn nhé, nó nằm ở trong này nè. TL 431. Mình sẽ để hình ảnh cách lắp ráp ở cuối video các bạn nhé. Thôi bây giờ mình sẽ bắt đầu test thử. Sẽ cắm điện 220 vào đây nhé. Mình sẽ cho nguồn điện vào đây. Và mình sẽ dùng cái đồng hồ tự chế của mình cắm vào đây để có thể đọc được cái điện cho nó dễ dàng các bạn nhé. Sạc laptop các bạn tháo ra là nó sẽ như thế này. Bây giờ mình cắm điện nha. Nó đã đỏ đèn báo 28V các bạn, chính xác là 28.2V. Bây giờ mình chỉnh để cho các bạn thấy nó thay đổi như thế nào nha. Giờ mình có thể chỉnh thoải mái. Mình sẽ vặn cái con ốc này ngược chiều kim đồng hồ các bạn, là các bạn thấy nó sẽ có tác dụng. Đó, đang xuống các bạn nha. Bây giờ đã xuống 20V là mức điện áp bình thường của tất cả các cục sạc laptop. Bình quân là 20V các bạn. Có cái thì là 19V. Bây giờ mình tiếp tục vặn ngược chiều kim đồng hồ cho nó xuống 12V các bạn nha. Nếu các bạn cần điện áp 12V để làm những việc
quan trọng nào đó của chính bạn thì các bạn cứ chỉnh xuống 12V rồi các bạn, rất tuyệt vời các bạn. Và các bạn nhớ rằng cái nguồn của laptop này á, là nó rất mạnh, dòng của nó là 3A các bạn, có khi có loại là 4A, 5A, 6A, tùy cái nhà sản xuất các bạn nghe. Tiếp tục chỉnh xuống nè, mình sẽ dừng xem 9V. Nếu các bạn cần 9V để làm cái gì đó và tiếp tục bằng nữa thì nó sẽ xuống 8V các bạn, rất thoải mái các bạn nha. Rồi bây giờ mình lên lại nha. Để xem cái cục sạc laptop này nó có tác dụng gì khi mà xuống 12V thì mình sẽ dừng ở 12V và lắp một số tải vào cho các bạn xem nó tiêu thụ như thế nào nha. Mình tạm dừng 12.0 nha. Bây giờ mình sẽ thử cho các bạn xem. Mình có một cái chip code LED trên 10W cũng mạnh lắm các bạn, mà điện áp là 12V, đã mắc tỏa nhiệt bằng hai con ốc nào vào cái miếng nhôm này để bảo đảm an toàn khi mà nó bị nóng các bạn. Và bên dương là mình sẽ, dương bên này có dầu dương các bạn, có dầu dương nhé. Mình sẽ kẹp dương vào đây, âm vào đây các bạn nha. Để cấp nguồn cho nó, mình chuẩn bị sẵn một cái rắc điện thoại rồi các bạn. Rắc cắm ở đằng sau này. Cái đồng hồ của mình có thiết kế cái đường ra. Bây giờ mình sẽ để tư thế này nha. Để các bạn có thể đọc được. Sáng rực rỡ các bạn, quá sáng luôn các bạn ơi, rất là sáng luôn các bạn này. Các bạn chú ý này, dòng tiêu thụ là 3A luôn các bạn, 3A này. Áp nó di chuyển xuống không bao nhiêu các bạn nhé, dòng 3,3A rồi này các bạn, dòng rất mạnh các bạn nhé. Các bạn lưu ý điều này nhé, rất tốt luôn các bạn. Còn chip code LED này quá sáng các bạn ơi. Nếu các bạn muốn dùng cái này để làm đèn LED thì là rất tuyệt vời luôn các bạn, hoặc là làm đèn pha thì quá tuyệt vời các bạn nhé. Rồi các bạn chú ý cho mình là trên 3A các bạn nha. Điện áp này nó sụt áp không bao nhiêu cả nha. Rồi bây giờ mình sẽ chuyển cho nó lên cái điện áp 24V thì cấp nguồn cho cái gì. Bây giờ tiếp tục mình sẽ vặn các bạn nhé. Cứ chỉnh vào đây con ốc này các bạn, vặn cho nó cùng chiều kim đồng hồ, tới khi nào mà nó lên cao nhất 28V chẳng là sẽ dừng lại. Rồi 28V rồi các bạn, 24V các bạn nhé, xin lỗi, chỉ định của mình không phải 28 mà là 24.
Rồi thôi cái dừng ngang 24.0 này các bạn nhé. Và mình đã có sẵn đèn led 12V, mỗi thanh này 12V các bạn. Mình sẽ mắc cho nó nối tiếp đèn này 12 mắc với nối tiếp đèn 12 kia là thành 24V các bạn ơi. Rồi các bạn hãy thưởng thức nha. Cũng như vậy mình sẽ kẹp dây đỏ là nguồn dương, dây đen là nguồn âm. Rồi các bạn theo dõi cái đồng hồ nha, sáng rực rỡ luôn các bạn. Dòng tiêu thụ là 0.48, chỉ là 1/2 ampere mà thôi, rất sáng các bạn ơi. Bây giờ mình sẽ cho cái này nó giảm ánh sáng, nó hướng về bên khác để cái đồng hồ này có thể đọc được dễ dàng. Rồi các bạn quan sát nha, vốn không thay đổi gì cả, dòng là 0.5 tức là 1/2 của 1 ampere, rất thoải mái các bạn. Các bạn muốn chỉnh bao nhiêu đó tùy các bạn, từ thấp là trên 0V một tí, ví dụ như 5V, 7V, 8V, 9V cho tới 24V và cao nhất là 28V các bạn ơi, rất là thoải mái luôn các bạn. Vậy thì bây giờ các bạn có dùng đèn hay là các bạn không dùng đèn thì tùy mỗi người. Cũng có thể là các bạn dùng quạt máy, quạt gió, hoặc là các bạn dùng các cái thiết bị máy móc mà dùng điện 12V thì các bạn chỉnh xuống cho 12V và cấp nguồn các bạn nhé. Nói tóm lại là hôm nay mình giới thiệu với các bạn một cách để làm cho cái cục sạc laptop nguyên của nó là 20V trở thành một cái nguồn có thể thay đổi được từ 0V cho tới là 28V, và các bạn có thể làm việc gì đó đúng yêu cầu của bạn. Chẳng hạn như thợ sửa laptop các bạn, thợ sửa laptop là nó cần điều chỉnh từ 0V cho tới là 28, 30V để có thể chỉnh sửa laptop theo yêu cầu về năng lượng, về dòng điện. Và là cái này rất cần thiết cho thợ sửa laptop các bạn nhé. Bây giờ các bạn sẽ tiếp tục theo dõi cái phần cuối là mình sẽ chỉ dẫn hình vẽ móc cái VR 10 kg như thế nào các bạn nhé. VR này nha. Rút điện ra rồi. Đây là hình vẽ mình mô tả cái cách để câu cái VR 3 chân vào cái chân số 1 của cái con chip điều chỉnh điện áp, gọi là chân hồi tiếp của con chip này các bạn. TL431 có 3 chân 1, 2, 3. Mình đã nối chân số 1 vào điểm giữa của cái VR các bạn. Hai chân còn lại là chân dưới sẽ nối vào ấm tù của tù lọc nguồn, đã thay là 50V 470 microfarad. Chân ở trên thì nối vào dương tù. Giới thiệu các bạn cách hàng là như vậy các bạn. Còn hình ảnh chi tiết thì mình cũng muốn cho các bạn xem, nhìn ở đây các bạn nha. Đây là chân giữa mình đã hàng vào bên dưới của chân số 1 của TL431. Đây là một chân ngoài, đây là một chân ngoài, hàng vào chân âm và dương của cái tù này các bạn.
Sở dĩ mình hang ở bên dưới này để làm video cho nó giới thiệu thuận tiện để các bạn nhìn thấy dễ hơn thôi. Còn khi các bạn làm thực sự thì các bạn phải đưa cái này lên ở trên mặt trên này các bạn nhé, để an toàn bảo vệ và có thể chỉnh được sau khi các bạn cho vào cái hộp này các bạn nha. Rồi mình nghĩ như vậy là đã giới thiệu chi tiết đầy đủ cái cách để làm thế nào mà có được một cái cục sạc laptop có thể chỉnh được từ 0V tới 28V rồi các bạn nha. Giới thiệu với các bạn là đây là một cái đèn LED 50W. Hiện tại là nó đã bị cháy, nhưng mà mình đã làm lại hoàn toàn các bạn. Mình đã thiết kế lại bên trong hoàn toàn theo cái phong cách của mình nha. Và mình khẳng định với các bạn là đèn này rất sáng, rất bền và khó mà bị hỏng lại lắm các bạn. Nhưng trước hết bây giờ mình sẽ thử cho các bạn xem nó sáng đẹp như thế nào ha. Sau đó mình sẽ mở ra giới thiệu cho các bạn cách làm như thế nào mà nó được bền lâu các bạn nhé. Bây giờ mình cắm cho các bạn xem nha, cắm điện 220 bình thường như là đang sử dụng một cái đèn mới vậy các bạn nha. Nó rất là sáng luôn các bạn ơi, nó sáng rực rỡ. Cái camera này nó cố tình giảm ánh sáng bớt chứ thực ra là bên ngoài mình là chói cả mắt luôn đó các bạn. Nó rất là sáng các bạn nhé. Và cái này mình tin chắc rằng nó là 50W, bền lâu, khó mà hỏng lại lắm các bạn. Bây giờ mình sẽ thực hiện tháo ra cho các bạn xem mình đã thay đổi những gì mà lại dẫn tới sự bền bỉ như vậy các bạn nhé. Cái này mình mở ra rất là dễ dàng do mình đã tháo sẵn rồi các bạn nhé. Rồi trước hết là các bạn nhìn cái dãy đèn LED này các bạn. Mình đã thay đổi hoàn toàn cái dàn đèn LED này rồi các bạn này. Trước đó các bạn đèn LED của nó là như thế này các bạn, nhỏ siêu vậy thôi nè. Mà mình đã thay một cái bảng rất là lớn luôn các bạn nhé, rất là nhiều bóng LED luôn nè. Thứ hai là điều mình thay đổi quan trọng hơn nữa là các bạn đợi mình mở cái này ra các bạn xem ở bên trong các bạn nha. Đây mới là điều bí mật lớn nhất mà mình muốn chia sẻ hôm nay rồi các bạn. Bây giờ mình dùng những cái tấm sắt mỏng này mình bậy ra các bạn nhé, rất là dễ ra đó. Đây, giới thiệu với các bạn, ở bên trong là cái cục nguồn laptop mà mình cho nó vào điện 220V AC và ra điện 19V DC, tức là nguyên cái cục sạc laptop thì mình tái sử dụng nó luôn. Mà mình thay cho cái board driver của nó là nhỏ xíu này các bạn, mình để bên cạnh cho các bạn xem. Một bên là quá bự, một bên là quá nhỏ, rất là khó tin là khi mình thay cái này vào là mình cảm thấy nó mạnh mẽ tới mức độ nào. Đó là cái mà mình muốn giới thiệu với anh em nha. Bây giờ mình nói qua một tí về cái bảng đèn LED này thiết kế như thế nào để anh em có thể làm theo anh em nha. Rất đơn giản thôi. Đầu tiên là anh em mua cái dây đèn LED ở trên thị trường, ở các quầy đồ điện nó là nó bán rất là rẻ, có 10 mấy ngàn một giây à. Nó xài điện 12V. Bây giờ về anh em sẽ nối tắt cái điện trở 39 ohm này, nối bằng một sợi dây điện nha. Và sau đó cái dây LED này sẽ chuyển về điện 9V, không còn dùng 12V nữa nha. Cái điện trở 39 ohm này mục đích của nó là cản để cho dãy đèn LED này có thể sử dụng 12V. Và anh em nối tắt cái trở này thì nó sử dụng thành 9V. Sau đó một dây LED này đang sử dụng 9V, anh em nối vào sợi dây LED thứ hai, nối tiếp để nó thành 18V. Chỉ vậy thôi nha. Tất cả bảng đèn LED này mình đều nối tiếp hai thanh với nhau hết á để thành 18V. Sau đó một đầu dương 18V và một đầu âm 18V của dải bên kia là anh em nối vào hai sợi dây màu đỏ và màu đen này. Dương thì nối vào màu đỏ, đen thì nối vào chân âm. Đây mình chỉ cho anh em nè, nhìn đây nha. Dương mình nối vào cực dương này, dương nối vào cực dương. Còn dây màu đen đây anh em nè,
nối vào chân âm. Và trên này có nhiều bảng đèn led thì tất cả đều mắc song song. Đây là một thanh, hai thanh nối tiếp thì bên này là có nhiều và chúng ta mắc song song để tăng cái công suất nha. Đó là cái cách làm cho cái đèn led này trở thành là 50W. Sau khi nhà set xong rồi thì anh em cũng nhìn lại cho mình là bảng đèn riêng của nó anh em này. Nó nhỏ chừng này nè mà cũng là kêu là 50W này. Bây giờ mình làm còn nhiều hơn nữa. Số bóng led của mình còn là nhiều hơn nữa nha. Mà mình cũng khẳng định nó chỉ là 50W thôi anh em nha. Bây giờ mình chia sẻ với anh em là rất là rõ ràng đó nha. Nhưng ở đây mình có một cái cần nói với anh em là mình có cản hai cái diode mắc nối tiếp vào sợi dây dương màu đỏ này. Anh em mắc nối tiếp nhé. Để mục đích là nó cản 1V. Vì bên này là 19V. Còn đèn led này, dải đèn led này chỉ là sử dụng 18V là an toàn anh em. Anh em để 19V cũng được nha. Nhưng mà nó rất là nóng, rất là nguy hiểm. Và nên để 18V đã là khai thác công suất 50W rồi đó. Và đó là tất cả những gì mình chia sẻ anh em nha. Bây giờ mình sẽ lấy cái này ra để cho anh em nhìn thấy là nó rất là dễ làm nhé. Chả có gì hết trơn. Nhìn cụ thể anh em nha. Hai sợi dây điện cắm vào ổ điện mình là móc vào đây. Ở dưới này cái đuôi này hai điện 220V. AC mình móc vào đây anh em nhá. Cái dây này là ra khi kia là nó dài và có cái rắc cắm. Bây giờ mình cắt ngắn lại cho nó gọn. Và cái dây dương của nó là mình hàng vào dây màu đỏ. Dây ấm của nó mình hàng vào dây màu đen. Rồi tất cả như vậy là xong nha. Và cái này anh em chỉ gắn vào thôi. Muốn dặn keo hay là không là tùy anh em. Rồi anh em quan sát kỹ lần nữa nha. Để mình đóng nắp lại và tiếp tục thử lại cho anh em xem này. Nó rất là đơn giản nha. Chỉ là hai dây điện lên cái bảng đèn led này thôi. Hai sợi dây điện âm và dương lên bảng đèn led. Rồi bây giờ mình đóng lại anh em nha. Rất là dễ dàng luôn à. Ấn vào là nó vô à. Bởi vì nguyên của nó là tấm nhôm này là nguyên riêng của nó anh em nhé. Và mình tái sử dụng bản thân cái đèn led mà mình đang mua về vẫn có tấm nhôm tỏa nhiệt đằng sau nha. Cho nên mọi người hãy yên tâm là bây giờ nó có thêm một tấm tỏa nhiệt nữa là rất là tốt đâu nè. Bây giờ cái chóa này thì gắn vào thôi. Nhưng bây giờ mình sẽ để như vậy để test cho anh em thấy nó sáng như thế nào ấy. Ôi, nó rực rỡ luôn anh em ơi. Quá sáng luôn này. Đó. Cái điện thoại nó cố tình giảm bớt ánh sáng chứ thực sự là nó quá sáng luôn. Rất là tốt luôn anh em ha. Ôi ơi, sáng quá sáng luôn. Đó, nó sáng quá dữ sáng luôn, 50W mà. Rất mạnh nhá. Và ở trên này nó không nóng lắm anh em nhá. Không hề nóng nhiều. Bởi vì mình có cái tấm nhôm tỏa nhiệt phù cho nó rồi. Bây giờ mình sẽ luôn thì mình gắn vào luôn ha. Anh em thấy rất đẹp ha. Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay muốn giới thiệu với các bạn sản phẩm mình tự làm rất yêu thích. Từ một cái ổ cắm điện bây giờ mình chế thêm cái bộ phận sạc điện có đồng hồ báo vôn và báo dòng điện sạc bao nhiêu các bạn á. Rất là yêu thích luôn, dễ dàng làm các bạn, mà chỉ mất 20k thôi các bạn. Bây giờ trước hết mình muốn thử cho các bạn xem mình yêu thích ở điểm nào nha. Mình cắm cái sạc điện thoại thì nhất trước, dòng sạc bây giờ nó tăng lên tầm 1A rồi các bạn nha. Mình cắm thêm một cái nữa các bạn. Đó, bây giờ là hoạt động hai cái rồi các bạn nha. Khi mà các bạn sạc vào á, là nó sẽ bảo dòng sạc tương ứng với cái máy mà đang tiêu thụ năng lượng. Ví dụ mình cắm vào thì nó sẽ tiêu thụ dòng điện bao nhiêu là nó bảo rất là chi tiết luôn các bạn. Các bạn cắm ở đây mình có làm 2 cổng sạc cho nên cùng một lúc có thể cắm 2 máy được các bạn. Hiện tại là 1.6A. Nếu như điện thoại mà đây thì nó sẽ báo là dòng sạc nhỏ lại, nó tự động
rất là tốt và dễ kiểm soát tất cả các thiết bị nha các bạn. Bây giờ mình không muốn sạc điện thoại nữa, bây giờ mình thử sạc cái cục sạc dự phòng này xem. Rồi mình cắm vào, cục sạc này nó đang đầy rồi các bạn, cho nên dòng sạc rất là nhỏ luôn. Giờ mình sẽ thử cái này, nó không chỉ sạc cho điện thoại mà nó có thể là làm được nhiều việc khác. Ví dụ như mình đang sạc cái cục pin 18650 pin cũ, lấy ở các shop pin laptop rất là nhiều các bạn, rồi tận dụng. Và các bạn mua bó sạc này chỉ có 3.000 đồng ở trên mạng rất là nhiều luôn các bạn nha. Rồi các bạn hàng theo cái sự hướng dẫn của cái bạn này, có cái chi tiết hướng dẫn. Các bạn cắm vào, các bạn thấy nó sạc gần 1A nè, dòng điện cũng là khá mạnh các bạn ha. Nếu các bạn có các cái thiết bị khác, ví dụ mình có cái loa Bluetooth này, dòng của nó thường ăn rất nhỏ, bây giờ mình cũng cắm thử xem nó tiêu thụ dòng bao nhiêu các bạn nha. Quá nhỏ luôn, nó ăn dòng nhỏ quá các bạn, 0,02 à. Bây giờ mình sẽ để các bạn nhìn ở bên trong để xem có tất cả những cái thứ gì các bạn nha. Đầu tiên là cục sạc Samsung, một cái chân cắm sạc 5V mà mình cắt ra từ những cái dây như thế này các bạn. Như thế này mình chỉ cắt ra, lấy một cái đầu, lấy 2 dây đỏ và đen này thôi các bạn nhé. Rồi cái thiết bị quan trọng nhất là cái bảng đồng hồ này các bạn. Đây, cái này mua tầm 20k ở trên mạng. Mã của nó để mình đọc cho anh em xem là DSN gạch ngang VC288. Mình chịu gần cho anh em xem để DSN VC288, mua 20k ở trên mạng rất nhiều các bạn nhé, rất là rẻ nữa. Và các bạn có cái schema, khi mà người ta bán ở đây có cái schema hướng dẫn để lắp ráp như thế nào, cũng rất là dễ thôi, và các bạn cứ theo đó mà làm nha. Còn ở đây có 2 cổng sạc, các bạn muốn bao nhiêu cổng sạc thì tùy, các bạn hãy tận dụng ở các cái cổng sạc cũ ở trong các cái cục sạc điện thoại hoặc là main board, các bạn lấy ở đâu cũng được tùy các bạn. Và chỉ cơ bản là hàng được 2 chân âm dương 5V ở đây thôi các bạn nhé, như thế này các bạn nhé. Nó rất là đơn giản vậy thôi. Quá trình làm rất là dễ dàng các bạn. Từ một cái ổ cắm điện, các bạn cấu vào các cái dây theo cái sơ đồ. Khi mua các bạn đồng hồ này về là có sơ đồ các bạn và cắt gọn gàng. Quan trọng nhất là các bạn cái điện 220 này các bạn, ngay cái chân sạc này các bạn phải hàn và bắn lại cẩn thận các bạn nha. Và ổ cắm điện này vẫn giữ nguyên để vẫn sử dụng như bình thường. Khi đó cái sạc điện thoại này mới có giá trị của nó các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ cắm điện vào đây để các bạn thấy là nó vẫn sử dụng bình thường các bạn nhé, chứ không phải là bỏ đi như đâu nha. Đây là một cái bóng đèn mình cắm thử cho các bạn xem này, sáng đẹp này. Cả 2 ổ điện này mình vẫn còn giữ nguyên các bạn nhé, để vẫn sử dụng bình thường chứ không phải bỏ đi. Các bạn lưu ý điều này nhé, đừng có bỏ đi các bạn nhé. Như vậy là hôm nay mình đã giới thiệu cho các bạn xem rồi các bạn nhé. Và các bạn có thể dùng cái này để làm được nhiều việc khác nhau. Ví dụ bây giờ mình có cái chân sạc này, mình có thể làm sạc cho pin mà không cần bó sạc cũng được, gọi là sạc nhanh đấy các bạn. Mình sẽ thử cho các bạn xem nhé. Ở đây mình có sẵn một cục pin 18650 cũ của các cái cell pin laptop đem ra tận dụng rồi các bạn nhé. Bây giờ mình cắm vào và đưa 2 dây âm dương này vào, các bạn xem nó ăn dùng sạc như thế nào các bạn nhé. Cái này rất là đơn giản thôi à, cái này ai làm cũng được hết á, nhưng mà quan trọng là đó, các bạn thấy dòng sạc nó lên 5A 6A luôn các bạn. Sạc pin rất là mạnh, rất là nhanh đầy. Và mình dặn dò các bạn là sạc cái kiểu này là vì dòng quá mạnh,
cho nên nó sẽ rất là hại nếu các bạn để lâu. Thành ra là cách sạc này chỉ là sạc nhanh trong vòng 5 phút 10 phút để cho pin nó nhanh đầy và sử dụng trong các cái tình huống khẩn cấp thôi các bạn nhé. Các bạn thấy này, nó 7A rồi này, 7 ampere rồi các bạn. Để mình giữ cái chân này để đúng âm dương của hai sợi dây của nó các bạn nhé. 6A các bạn, sạc rất mạnh luôn này. Các bạn để ý là nó sạc rất mạnh nhé. Như vậy có thể nói là ngoài cái việc sạc cho điện thoại cơ bản nhất hoặc là sạc cho các cái pin dự phòng thì nó còn có thể dùng một việc khác, đó là sạc trực tiếp cho các cái loại viên pin mà các bạn cần phải sạc gấp. Và pin điện thoại các bạn cũng sạc được nữa, nó rất là đơn giản. Cuối cùng mình có cái cục sạc dự phòng này, mình sẽ sạc thử để các bạn xem. Rồi, đảo đèn sạc dòng điện ăn 112 ampere, tức là 1.12A. Đèn sáng chớp các bạn này. Rõ ràng là nó được dùng vào được rất nhiều việc các bạn nhé, rất là tiện lợi. Bây giờ các bạn quan sát một lần nữa một ổ cắm điện các bạn nhé, mà mình đã chế biến thành cái cục sạc điện thoại và vừa dùng ổ cắm điện, vẫn là sạc cho vi tính, laptop, quạt máy bình thường các bạn nhé. Nhưng mà thêm cái này để quản lý tất cả các cái dòng sạc, sạc cho tất cả các cái điện thoại mà các bạn muốn, sạc cho pin mà các bạn có thể kiểm soát được dòng. Ví dụ như cái này mình rất là thích nè, vì mình có thể kiểm soát được dòng sạc của viên pin. Khi nó đang đỏ như thế này là chưa đầy và nó bảo là 1,5A, như vậy là pin nó còn bị đói, chưa no và cần sạc một thời gian là 1 giờ hoặc 2 giờ đồng hồ nó mới có thể đầy được các bạn. Rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay mình làm video này muốn giới thiệu cho tất cả các anh em có một cái cách làm nâng cái điện áp 5V của các cái cục sạc điện thoại iPhone này các bạn thành điện 6V, 9V, 12V hoặc là 15V nếu các bạn muốn, vẫn được hết. Và lên được điện áp cao nhưng mà dòng nó vẫn ổn định các bạn, rất là tốt. Mình đã làm và hôm nay muốn giới thiệu cho anh em cùng nhau làm các bạn nhé. Trước hết các bạn phải mở cái cục sạc ra để xem linh kiện bên trong và chúng ta bắt đầu làm. Muốn mở cái này các bạn dùng cái thanh sắt mỏng này các bạn tách đều 4 phía dưới cái chân này các bạn nhé. Sau khi tách đều là nó sẽ ra được cái nắp rồi thì các bạn nhẹ nhàng kéo ra các bạn nha. Toàn bộ bên trong nó như thế này các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ bắt tay vào làm. Mình sẽ tìm cái vị trí và mình sẽ kích cho nó lên và các bạn cùng theo dõi nhé. Mở ra được rồi á, các bạn sẽ nhẹ nhàng tách hai cái bo ra hai bên riêng biệt để sẵn sàng cho việc tìm cái vị trí linh kiện mà mình ở đó. Mình sẽ thêm vào một cái VR để thay đổi cái chỉ số vôn ra theo mong muốn các bạn. Và cái điện trở đó nằm dưới cái cuộn dây này các bạn ơi. Mình sẽ dùng chì hàng nhả cái cuộn dây đồng này ra ở các vị trí chân hàng này 1, 2, 3, 4, 5, 6 chân hàng này các bạn, là mình sẽ dùng chì để nhả, chì nhả, bột chì nhả hàng đó các bạn. Mình sẽ hàng vào đây. Dùng bột nhả chi này các bạn nhé. Mình lấy ra một viên, sẽ hàng vào và
nhả đúng vào các cái vị trí của cái chân chì này, 6 cái chân này các bạn nhá. Khi nào độ nóng nó vừa đủ là nó sẽ tự động ra được các bạn. Cuộn dây đồng các bạn nối như thế này giống mình nhá, để dễ kiểm soát, dễ gắn cái VR này vào, nhất là dễ dàng nhìn và chỉnh được cái VR này các bạn nhá. Quan trọng nhất là có thể thấy được các cái vị trí của cái điện trở hồi tiếp để gắn cái VR này vào các bạn. Xin các bạn nhìn kỹ nha. Tiếp tục mình sẽ cho cái VR này vào. Gắn như thế nào thì đơn giản thôi các bạn. Dây màu đỏ là chân giữa của VR 5 kg này, mình gắn vào chân số 3 của con chip này các bạn. Chip nguồn này, chân số 3. Dây màu đen này mình gắn vào mát chung của cái bo này. Còn dây màu xanh dương, xanh blue này xanh lục này mình sẽ gắn vào dương của cái diode nguồn hồi tiếp. Chỉ vậy thôi các bạn, có sơ đồ kèm theo. Các bạn nhìn đó mà làm cho đúng nhá. Sau khi mà gắn được cái VR 5 kΩ này vào đúng vị trí để cần chỉnh thì chúng ta có được cái sản phẩm như thế này. Và tư thế này sẵn sàng cắm điện để điều chỉnh điện áp ra ở đây các bạn. Muốn bao nhiêu volt tùy ý các bạn. Và mình muốn nhắc lại cho các bạn là VR này phải nối đúng vị trí. Đó là dây màu đỏ là chân giữa nối vào chân số 3 của con IC này các bạn. Theo sơ đồ các bạn nha. Hai chân còn lại là các bạn nối vào một chân mát và một chân dương của cái điện áp hồi tiếp này. Chỉ như vậy thôi các bạn nha. Các bạn hãy nhìn vào sơ đồ để làm giống mình, là tự tin hoàn toàn các bạn nha. Rồi bây giờ mình sẽ cắm điện 220V AC vào hai sợi dây mình đã hàn sẵn đây để hưởng thụ cái thành quả mà có thể điều chỉnh điện áp ra của cái cục sạc iPhone như mong muốn các bạn ơi. Giờ là lúc mình sẽ cắm điện và chỉnh cái VR để thay đổi điện áp ra của cái cục sạc iPhone này các bạn nha. Và để thuận tiện cho việc làm mà mình sẽ cắm điện thì mình đã thay cái phích dây này bằng hai sợi dây này cho nó đơn giản các bạn nha. Và sẽ cắm cái bảng đồng hồ đo này vào cái cổng sạc điện thoại để đo volt cho nó tiện lợi các bạn nha. Bây giờ mình sẽ bắt đầu cắm nè. Các bạn chú ý theo dõi nha. Đây là chính là thành quả đây các bạn ơi. Đỏ rồi.
đang là 5V các bạn nha. Sau khi mình nối cái VR này vào với một vị trí nào đó, nó đang nằm ở mức là 5V. Bây giờ mình sẽ chỉnh cho các bạn xem nó thay đổi lên xuống như thế nào, các bạn theo dõi nhá. Mình sẽ kẹp cái này. Bây giờ mình chỉnh lui là nó giảm vôn các bạn ơi. Nó đang giảm này, 3 mấy vôn này các bạn, 3,7V này. Nếu các bạn muốn thấp thì các bạn vặn xuống các bạn nha. Bây giờ mình sẽ vặn lên lại nha, cho nó lên lại 5V rồi các bạn nha, và tăng hơn 5V nè các bạn theo dõi nha. 6V rồi các bạn ơi. 7V rồi các bạn ơi. Rồi. Có khả năng là 8V đó các bạn, cao nhất là 8V. 8V các bạn nhé. Cái VR này mình đang để cái thang là cao nhất là 8V các bạn nha. Và các bạn có thể thay cái VR khác, nó sẽ cao lên tới 9V, 12V các bạn nhá. Và các bạn dùng thoải mái. Bây giờ mình chỉnh lại lần nữa nha, về 5V này. Mình dừng lại các bạn nhé. Và chỉnh xuống nữa nè các bạn nhé. Dưới 5V nè. Rất thoải mái luôn các bạn ơi. Rồi mình cho lên lại các bạn nha. Như vậy là cục sạc điện thoại iPhone nguyên gốc của nó là 5V. Bây giờ chúng ta có thể chỉnh lên được dưới 5V và trên 5V một cách thoải mái các bạn ơi. Các bạn muốn bao nhiêu thì dừng lại nha. Mình dừng lại 6V này. 6V các bạn. Mình sẽ cho nó lên tầm 7V các bạn nha. 7V các bạn. Rất thoải mái các bạn ơi. Và lên hơn nữa cũng được các bạn nha. Gần 8V các bạn ơi. Sắp chỉ 8V các bạn. Rất thoải mái các bạn ơi. Cái VR này của mình á, là nó để ở mức tối đa là như vậy rồi. Các bạn có thể thấy VR này 10kg, 20kg hoặc 50kg là có cái tầm chỉnh nó rộng hơn các bạn nha. Nó sẽ cao hơn 8V á. Rồi, như vậy là đã thành công phương pháp thay đổi điện áp ra của cục sạc iPhone các bạn nha. Các bạn cứ làm là được các bạn nha. Chúc các bạn làm thành công giống mình nha. Xin chào các bạn. Hôm nay mình hướng dẫn các bạn cách để làm một cái nguồn sung. Bất kỳ nguồn sung nào cũng được các bạn. Làm một cách rất đơn giản, đó là chỉ thêm cái VR10kg này vào bên trong mặt của nó tại một vị trí thích hợp là nó sẽ thay đổi được điện áp ra từ 0V tới 20V hoặc là 24V tùy thích các bạn. Hiện tại cái nguồn này là 12V, vào điện 220V AC mà ra là 12V và dòng tối đa là 1.5A. Nó đang là cấp nguồn cho cái modem Viettel để dùng internet đó các bạn. Và hôm nay mình sẽ thực hiện sự thay đổi này. Trước hết chúng ta sẽ mở cái này ra để thao tác làm như thế nào các bạn nha. Cách mở của nó là rất đơn giản. Ở xung quanh cái nắp đường viền này các bạn dùng cái đục chiếc mỏng này hoặc là dùng đầu mỏng của cái trục vịt led này, các bạn đánh vào đây
đánh đều vào đây cho nó giãn cái búng cái nắp gơ của nó ra, tức là cái khóa nhựa đó, nó lắp chỉ có khóa nhựa thôi chứ không có keo gì các bạn cứ đánh mạnh xuống, dùng búa đánh mạnh xuống và đánh đều tất cả là nó sẽ ra các bạn. Ở đây mình đã đánh rồi cho nên mình sẽ dùng tay bóc nào ra tách ra thôi các bạn ạ. Rồi đã ra được rồi, bây giờ chúng ta sẽ quan sát cái bo mạch bên trong bằng cách là cho nó ra hẳn đây các bạn ha. Ra hẳn rồi các bạn nha. Thoạt tiên chúng ta nhìn là bo mạch này có một cái kết cấu rất là vững chắc, rất là bền, an toàn, và mình cảm nhận ban đầu là nó rất là tốt các bạn ơi. Cục nguồn này làm rất là tốt bởi vì nó có dạng những cái kéo trắng này là chống rung động, chống va đập, và nó tăng độ bền, tăng tuổi thọ cho cái bo mạch. Nhìn qua là biết là đây là loại tốt rồi các bạn. Và chúng ta có thể tận dụng cái này để làm cái nguồn ra bao nhiêu vôn cũng được các bạn nha. Chỉ cần gắn cái VR nào VR10 kg này vào vị trí thích hợp mà thôi. Rồi chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi các bạn ơi. Tiếp tục các bạn ơi, sau khi mà tháo ra rồi, mình đã thấy hai sợi dây nguồn điện 220V AC ra khỏi vị trí này để cắm vào đây cho nó đơn giản các bạn, để thao tác cho nó nhanh hơn nha. Và cái vị trí mà điện 12V DC ra của nó là cái rắc này, mình cũng tháo bỏ và lắp vào cái đuôi cắm này để thực hiện cái đồng hồ đo. Cái đồng hồ này các bạn, mình sẽ gắn vào đây cho nó đo thuận tiện hơn. Tất cả những thao tác này chỉ là đơn giản làm cho nó dễ quay video thôi các bạn nha, không quan trọng lắm, và các bạn không cần làm cũng được, tùy mọi người nha. Và mục tiêu chúng ta sẽ gắn cái VR10 kΩ này vào vị trí thích hợp. Vị trí thích hợp mình nhắc lại đó là chân số 1 và chân số 3 của VR này gắn vào âm và dương của tù lọc nguồn 470V 25V này. Hai cái tù này mắc song song cho nên các bạn mắc ở đâu cũng được các bạn nha, bên tù nào cũng được hết. Mình nhắc lại, chân số 1 và chân số 3 của VR này gắn vào chân âm và dương của tù điện lọc nguồn 470V 25V này các bạn. Còn chân số 2, chân số 2 đây các bạn, mình đang nổ sợi dây màu đen này nhá. Chân số 2 là chân giữa. Chân số 2 này mình sẽ hàn vào chân số 1 của con TL431. Số 1 đây các bạn. Số 1, số 2, số 3, và mình sẽ hàn vào số 1 đây các bạn nhé. Còn hai chân tù là ở đây, sẽ hàn qua đây. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu hàn các bạn nha. Mình sẽ phóng to lên tí để các bạn theo dõi hàn nha. Tư thế hàn là như thế này các bạn. Hai chân ngoài của VR là chân số 1 và chân số 3 hàn vào hai chân âm dương của cái tụ lọc nguồn. Rồi hai chân ngoài mình đã hàn xong các bạn ha. Và chân số 2 của VR hàn vào chân số 1 của con ICTL. Rồi tất cả đã hàn xong. Và các bạn chỉnh cái này hơi đứng dậy một xíu để các bạn có thể thực hiện thao tác chỉnh con ốc này dễ dàng hơn. Giờ sẽ chiếu gần để các bạn xem là mình đã hàn thành công rồi nè.
Và thế là tư thế bắt đầu chuẩn bị cắm điện thử và thụ hưởng thành quả. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu cắm điện để thử các bạn. Trước hết mình sẽ cắm cái đồng hồ đo tự làm này để kiểm tra vôn và dòng ra của nó một cách thuận tiện nhất. Và hai cái dây điện này mình sẽ cắm vào nguồn điện 220V AC các bạn. Đã lên 12.4V các bạn. Sau khi mình hàng cái VR10 key này vào vị trí nhất định nào đó, nó đọc là 12.4V các bạn nha. Và mình bắt đầu chỉnh. Mình sẽ cố ý chỉnh để cho nó thay đổi và điều mơ ước là sẽ được như vậy các bạn nha. Bây giờ mình sẽ chỉnh cho nó giảm vôn bằng cách là vặn cùng chiều kim đồng hồ thì nó sẽ giảm vôn các bạn. Các bạn hãy chỉnh vào cái con ốc này các bạn nhé. Dùng cái đầu vịt lép mỏng 10V. Đang là 9V các bạn, 8V rồi các bạn. Nếu chúng ta vặn ngược lại thì nó sẽ lên các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ vặn ngược lại nha, là nó sẽ tăng lên. Bây giờ niềm mơ ước là nó sẽ vượt lên 12V các bạn nha. Nếu các bạn vặn chậm thì nó sẽ thăng tiến từ từ. Rồi 12V các bạn, bắt đầu vượt lên trên 12V các bạn nè. 13V rồi. Mười 15V rồi các bạn. Các bạn muốn dừng bao nhiêu thì dừng lại các bạn nhé. Rồi, điều mơ ước là 20V rồi các bạn. Rồi, mình sẽ dừng ở đây các bạn nha. Và mình muốn nhắc nhở các bạn một điều này. Khi các bạn chỉnh lên điện áp cao hơn 12V, cụ thể đang là 21V này, thì các bạn chú ý là cái tù này các bạn phải thay nó lớn hơn nếu các bạn muốn trên 25V nha. Hiện tại tù của nó là 25V 470mm và hai cái mắc song song với nhau. Mình nhắc nhở như vậy các bạn nha. Rồi bây giờ sau khi cắm vào là nó luôn ổn áp các bạn á. Dù là mình vặn ở đâu thì mặt này nó vẫn là ổn định, không có thay đổi vôn các bạn. Bây giờ để chứng minh là nó lên cao thì nó có dùng được cái gì không, mình sẽ thắp sáng đèn led này các bạn ơi. Mình sẽ có hai dãy đèn led này, mỗi dãy là 12V. Bây giờ mình hiện tại mình đang mắc nối tiếp để cho nó khả năng chịu đựng tối đa là 24V và mình sẽ sắp sáng ở mức 21 này các bạn. Ở đằng sau này có cái rắc và mình đã chế sẵn cái đồng hồ này rất là tiện lợi đó các bạn. Bây giờ chỉ việc kẹp vào âm dương đúng của nó thì nó sẽ cấp nguồn mà thôi. Sáng rồi các bạn ơi, sáng rất đẹp luôn các bạn. Ánh sáng này làm cho đồng hồ nó chép, cho nên mình sẽ cho nó hắt về một bên là đồng hồ nó không bị chập nữa các bạn. Dòng tiêu thụ của hai cái này là 0,32A.
nhả ra, vốn không thay đổi các bạn, dòng là về không thôi, nối vào rất là chuẩn các bạn nha, vốn cũng không thay đổi, rất tốt các bạn. Bây giờ mình sẽ cho nó xuống, giảm điện xuống, và mình sẽ cung cấp hai cái đèn led này mắc song song các bạn ha, thử xem sao. Rồi bây giờ muốn xuống thì đơn giản thôi các bạn ha. Giờ muốn xuống thì các bạn vặn ngược lại. Rồi mình muốn để 12.0 và hai cái này bây giờ mình lại mắc song song các bạn nhé. Đỏ vào đỏ, đen vào đen, và nguồn cung cấp bây giờ cũng là như vậy nha, đen kẹp vào đen, đỏ kẹp vào đỏ, rất sáng các bạn ơi, sáng rực rỡ luôn, quá sáng luôn. Dòng tiêu thụ bây giờ rất là lớn các bạn, 0,94, dòng tiêu thụ lớn quá, rất lớn các bạn ơi. Mình sẽ nhả ra, nó không thay đổi vốn các bạn á, chỉ có thay đổi dòng thôi, rất là mạnh luôn bạn ơi, thoải mái quá. Giả sử ở đây là 1A, nó cũng gần bằng 1A rồi các bạn nha, và nhân với 12V sẽ là được 12W các bạn. Công suất của cái nguồn này đáng thực hiện là 12W, và nó có khả năng mạnh hơn các bạn á. Các bạn có thể cho nó thêm một cái nguồn gì đó, ví dụ mình đang có cái quạt này các bạn ha, cho giảm ánh sáng bớt cho nó dễ hoạt động. Mình đang có cái quạt này, mình có thể kẹp thử xem sao. Vừa chạy đèn vừa chạy quạt xem sao các bạn nha. Rồi, rất mạnh các bạn, vốn không thay đổi mà dòng bây giờ là vượt lên 1.29A. Mình nhả quạt ra các bạn, về dưới 1A liền ha, rất tốt. Các bạn lưu ý là 12.0 này không có thay đổi gì các bạn nhé. Cái điều hay nhất của cái nguồn sung là như vậy, nó rất ổn định. Và các bạn bây giờ muốn dưới 9V, 6V thì các bạn cứ vặn cho nó xuống thôi, rất đơn giản các bạn ơi. Chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn giới thiệu với các bạn dùng cái cục sạc điện thoại của bạn. Đây là cục sạc Samsung các bạn, nguyên của nó là 5V, mình biến đổi thành điện 12V. Cách làm rất đơn giản các bạn. Sau đó điện 12 này mình sẽ thắp sáng cho cái led code 10W này. Led này khi các bạn mua về phải nhớ là bắt vào một tấm nhôm mạnh để cho nó tỏa nhiệt, giúp nó bền lâu các bạn nhé. Nhôm như thế nào tùy các bạn, hình dạng như thế nào cũng tùy các bạn, miệng là các bạn phải dày và bảo đảm tỏa nhiệt thật tốt các bạn nhé, vì nó rất là nóng, nó công suất nó mạnh quá. Bây giờ mình sẽ nói về cái cục sạc điện thoại Samsung này tại sao lại 12V. Rất đơn giản bạn ơi, mình đã có cách để chuyển đổi. Đây là cục sạc còn nguyên 5V các bạn, chưa chuyển đổi nhá. Và cục mình cầm cho các bạn xem cái cục ở phía sau này các bạn nhá, là đã chuyển đổi thành 12V các bạn. Đó, nó đã thành 12V các bạn.
Bây giờ điện 12V của cái cục sạc này mình sẽ cấp cho cái chip LED code này 10W này các bạn. Cục sạc này cũng là tầm 10W các bạn nha. 1A 10W, cái này cũng tương đương với 1A là 10W đó các bạn. Bây giờ mình sẽ dùng cái dây này các bạn nha. Mình cắm thẳng vào cái cục sạc đã làm điện 12V này và cấp nguồn cho con chip LED. Mình sẽ kẹp đúng âm dương các bạn. Mình sẽ hướng về đây, sáng rực rỡ các bạn ơi, rất sáng luôn các bạn. 1A 10W đó các bạn, rất là sáng luôn. Các bạn nhớ là phải tỏa nhiệt thật tốt các bạn nhé. Sáng quá các bạn ơi. Bây giờ sau khi đã thiết kế được như thế này rồi ấy, mình sẽ muốn lắp thử qua 5V cho các bạn xem này. Không đỏ các bạn này, không đủ cấp nguồn cho chip LED 12V. Rõ ràng là sau khi mình nâng lên điện 12 thì đã thành công, mới là có thể hoạt động được các bạn nha. Đó là chứng minh rất là rõ ràng luôn các bạn ơi. Giờ đây với cái cách làm như thế này thì chúng ta sẽ dùng một cái đèn LED, tháo bỏ hết bên trong và gắn cái này vào các bạn ha. Gắn cái này vào, sau đó ốp lên để cho nó có độ sáng ha. Đó là cái thiết kế. Các bạn muốn làm như thế nào là tùy các bạn thôi. Đây là mình ướm thử, mình muốn ướm thử như vậy để cho các bạn nhìn xem là rất đẹp các bạn nha. Rất sáng, cực sáng luôn các bạn. Quá sáng. Mới chạy một lát mà ở đây là thấy nóng rồi các bạn nha. Cho nên các bạn cần phải tỏa nhiệt thật tốt, thật dày. Và bắt hai con ốc này các bạn. Hai con ốc này các bạn phải bắt sát để bảo đảm là nó tỏa nhiệt tốt các bạn nha. Rồi bây giờ các bạn muốn tìm hiểu cách để làm cái cục sạc này tại sao lại đến được 12V thì các bạn hãy xem video tiếp theo. Mình sẽ giới thiệu để cho các bạn xem cái cách để làm như thế nào có điện 12V các bạn nha. Và cái đồng hồ này cũng vậy. Đồng hồ này các bạn muốn thì mình cũng sẽ giới thiệu ở đằng sau cái video này cho các bạn xem để cái cách để các bạn sử dụng nó như thế nào, rất là tiện lợi luôn các bạn ơi. Cái này mình sau khi mình cắm vào mình có thể sử dụng dùng vào việc gì đó là nó vẫn sáng các bạn nhé. Ví dụ như mình cấp vào chip LED này nó vẫn sáng các bạn. Mình sẽ cắt đúng âm dương các bạn ơi. Đó, nó vẫn sáng đẹp các bạn nhé. Rất là tiện lợi. Đồng hồ này mình làm và mình rất là yêu thích các bạn ơi. Dùng bây giờ với tư thế này các bạn có thể dùng cấp nguồn cho bất kỳ việc gì cũng được cả. Không chỉ riêng cho đèn LED này mà các bạn có thể làm những cái việc khác đều được hết các bạn nhé. Hoặc máy hay là các cái dụng cụ như là máy modem, máy điện thoại. Nhưng bây giờ video này mình muốn giới thiệu là chỉ cần nâng lên 12V và dùng cho quạt máy để làm mát nếu các bạn muốn. Quạt là chạy rất là mạnh luôn các bạn. Dòng bây giờ đã lên được 0.64A, rất thoải mái các bạn nha. Dòng này có thể lên được 1A các bạn nha. Có nghĩa là các bạn có thể móc thêm một cái quạt máy nữa song song cũng được, tức là dùng 3 cái quạt máy đó các bạn. Mình tháo đồng hồ ra là nó sẽ ngưng nguồn cung cấp các bạn nha. Đồng hồ này rất là lợi hại các bạn ơi. Mình cũng tự làm luôn và giới thiệu cho các bạn cách làm nó ở trong cái video này luôn. Các bạn chú ý
vào cuối video để xem các bạn nha. Đồng hồ này có nhiều chức năng lắm các bạn ơi, nó có thể đo vôn được, đo vôn cũng được các bạn nha, rất là thoải mái. Các bạn có pin thì đo pin, nó rất là thoải mái luôn các bạn. Ví dụ như mình muốn đo cho các bạn xem cái này nha, ở đây mình có 2 viên pin, mình muốn đo nó bao nhiêu vôn thì mình chỉ cần kẹp vào như thế này thôi các bạn nhé. Rồi, rất đơn giản các bạn, nó trở thành đồng hồ đo vôn này, mình kẹp vào là nó đỏ lên các bạn này. Đó, 2 viên pin này đang nối tiếp với nhau là thành 5V, và mình đo một viên pin thôi thì nó là 3,8V các bạn. Một viên pin 18650 cũ này là 3,8V, và đo 2 viên mắc nối tiếp nhau thì nó thành 5,1V các bạn ơi. Nó nhiều công dụng lắm các bạn ơi, và mình có video riêng. Còn các bạn mà thích làm cái video này, đồng hồ này, thì các bạn hãy xem cuối video nha, mình sẽ trình bày chi tiết cho các bạn luôn. Nhưng hãy quay lại cái vấn đề này các bạn ơi. Điện 12 và cung cấp cho quạt là nó rất mát luôn các bạn. Quạt chạy rất mạnh, mát quá các bạn ơi, thực sự là mát luôn này, rất là mát luôn. Khi nào cần làm cho nó mát thì các bạn dùng nha. Bây giờ mình sẽ ngưng cái này. Giả sử các bạn không muốn dùng quạt nữa mà các bạn dùng đèn LED, cung cấp cho đèn LED, nó vẫn được luôn. Mà mình đang sẵn sàng để muốn giới thiệu cho các bạn. Ở đây có 2 thanh đèn LED, mình mua 12V và mình cắt ra từng đoạn ngắn như thế này và mình cung cấp cho cả nó. Rồi các bạn thấy nó sáng dữ không? Rất tuyệt vời nè. Mình sẽ né cái ánh sáng này ra để cho cái đồng hồ này nó không bị chớp nữa các bạn nha. 12V và dòng tiêu thụ là 0,98, tức là xấp xỉ 1A các bạn. Rất là sáng các bạn. 1A có nghĩa là dòng rất mạnh các bạn nha. Các bạn hãy tự tính là dòng 1A là nó rất là mạnh. Lấy ampere này nhân cho vôn này là hiện tại nó đang 12W các bạn nhé. Và mình đang sờ tay vào đây, nó không nóng gì hết, không có cảm giác là nóng gì cả, và nó sẽ dùng bền bỉ lâu dài các bạn nhé. Vậy là mình đã giới thiệu cho các bạn rồi đó. Nó dùng đèn LED, dùng quạt máy, hoặc là dùng thêm cái việc gì đó này cũng được, các bạn tự nghĩ ra thôi ha. Bây giờ chủ yếu là cách để làm thế nào từ cái cục sạc 5V zin này đưa lên cục sạc thành 12V này rất đơn giản. Tiết lộ cho bạn cách làm đó là lấy một cái VR 5kΩ lắp vào bên trong cục sạc này tại một cái vị trí thích hợp, đó là điện trở R4. Và các bạn đam mê hãy tiếp tục theo dõi video, mình đã rất là chi tiết về cách làm các bạn nha. Và cũng chúc các bạn xem video này và làm thành công giống như mình, sau đó sử dụng cục sạc Samsung này một cách có ý nghĩa hơn các bạn nhé. Chúc các bạn cũng thành công giống mình. Chào các bạn. Hôm nay mình chỉ dẫn cho các bạn có một cách rất đơn giản là tăng cái điện 5V của tất cả các cục sạc điện thoại này các bạn. Đây là Samsung, đây là iPhone, đây là Oppo. Các bạn có thể nâng từ 5V của cái cổng sạc này lên bao nhiêu cũng được, lên 6V, 9V, 12V, 15V hoặc hơn nữa cũng được các bạn, rất đơn giản. Mà các bạn chỉ cần dùng cái VR 5kΩ này thôi các bạn. VR 5kΩ nó có 3 chân thì các bạn chỉ cần hàng 2 chân ở giữa và 1 chân bên ngoài, chỉ cần hàng 2 dây thôi các bạn, và sau đó đưa vào một cái vị trí để có thể nâng điện áp lên, nhờ chỉnh bằng cái con ốc này thay đổi điện trở ở trong cái VR này và điện áp sẽ được thay đổi. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm chi tiết cụ thể. Các bạn cùng theo dõi mình và cùng làm các bạn ơi.
Để bắt đầu làm, các bạn dùng một tấm sắt mỏng để mở cái nắp lưng của cái cục sạc điện thoại này. Mở nó rất dễ các bạn chỉ cần dùng cái ấn vào cái đường chỉ, bật nó lên hai bên các bạn là nó lên rất là dễ dàng các bạn ơi. Sau đó do thiết kế của cái bó mặt này cũng tháo ra rất là đơn giản các bạn chỉ cần bày cái bật cái bó mặt là nó lên các bạn, lên rất nhẹ nhàng rồi các bạn này. Ở bên trong này nó có cái hệ thống nhíp để bắt hai dây điện 220V AC này khi chúng ta đẩy nó vào khe đúng vị trí, chứ không có hàng dây, thành ra nó làm rất là hay các bạn ơi. Bây giờ giới thiệu các bạn, đây là một cái bó mặt sạc điện thoại Samsung. Cổng sạc ra ở đây là 5V các bạn nhé. Mình đã tìm ra cái vị trí VR trong cái bó mặt này để cấu song song cái VR 5kΩ này và sau đó chỉnh. Khi chỉnh con ốc này thì điện áp nó thay đổi theo chiều hướng, tăng lên bao nhiêu vôn đó là tùy thích. Và mình giới thiệu hàng tại vị trí R4 này các bạn. Mình sẽ chiếu camera gần cho các bạn xem nhé. R4, điện trở R4 này R4 đấy các bạn. Ở đây các bạn nhé, hàng song song chân bên này và chân bên này, hàng song song hai cái chân của điện trở R4 này các bạn nhé, để cho nó bắt vào cái VR này. Hai chân giữa và chân ngoài là sẽ chỉnh được điện áp. Bây giờ mình sẽ bắt đầu làm các bạn ơi. Mình đã hàng đây rồi các bạn ơi. Các bạn nhìn nha, VR hai chân mình hàng hai sợi dây màu đen màu đỏ vào vị trí của VR4. Các bạn quan sát nha. Sau khi hàng cái này rồi thì chúng ta bắt đầu cho điện vào đây. Mình sẽ hàng hai sợi dây điện vào đây để bắt đầu test và chỉnh cho các bạn xem là nó tăng giảm điện như thế nào luôn. Mình đã để sẵn cái tư thế để cắm điện 220V AC cho cái bo điện thoại này nó ra điện. Và mình đã cắm luôn cái bảng đồng hồ mà mình tự làm này để kiểm tra nó ra bao nhiêu vôn luôn các bạn nha. Mình cắm tại cái cổng sạc này nè, cổng sạc ra 5V cũ của nó là mình cắm vào để bây giờ mình biết là bao nhiêu vôn. Rồi bây giờ mình bắt đầu cắm điện xem là bao nhiêu vôn sau khi mình mắc song song. Bây giờ chính xác là đã lên được 9.1V các bạn ơi. Sau khi mình đã câu thêm cái VR này nằm ở một vị trí nào đó, nó đã lên được. Bây giờ mình sẽ nhẹ nhàng giữ cái VR và mình chỉnh cho các bạn xem nó thay đổi điện áp như thế nào các bạn. Mình vặn lùi này là nó xuống 7.8V. Bây giờ mình vặn lên lại nha. Các bạn thấy nó đang lên nha. Mình dừng ở vị trí 9V này. Nếu các bạn thích 9V mình sẽ dừng lại 9V. Bây giờ mình vặn lên theo chiều kim đồng hồ nha. 10V, 11V. Mình sẽ dừng lại vị trí 11V các bạn. Bạn nào thích 11V mình sẽ dừng lại vị trí 11V. Và mình tiếp tục vặn tới 12V. Mình sẽ dừng lại ở vị trí 12.0 các bạn. Các bạn thấy có tuyệt vời không? Rất tuyệt vời rồi các bạn ơi. Các bạn chú ý một chút nha.
Sau khi câu cái VR rồi á, các bạn chỉ cần chỉnh vặn theo chiều kim đồng hồ là vốn sẽ tăng, vặn ngược lại chiều kim đồng hồ là nó sẽ giảm. Bây giờ mình sẽ cho nó lên 15V các bạn nha. Và mình lưu ý các bạn, hai cái tụ điện lọc khi dùng điện 5V là nó chỉ chịu đựng điện áp tầm 9V mà thôi, bởi vì nó là cao nhất là 10V. Các bạn phải thay cái này tụ 25V thì các bạn mới dùng điện 15V hoặc cao hơn điện 15 các bạn nha. Các bạn lưu ý điều đó nha. Bây giờ mình vặn theo chiều đi lên nè, 15V các bạn. Mình sẽ dừng ở vị trí 15.0. Rồi các bạn thấy tuyệt vời không? Rất tuyệt vời. Và mình vặn lùi lại sẽ là 12. Rất tuyệt vời các bạn nha. Các bạn muốn bao nhiêu các bạn chỉnh. Mình sẽ vặn lùi lại tiếp. $10V các bạn nha. Nếu các bạn thích 10V là các bạn dừng lại tại vị trí 10V. Bây giờ mình tháo nguồn ra để các bạn dễ hình dung nhé. Mình sẽ cắm lại. Đây là một cái cách làm rất là hay để có thể lại 10V lại các bạn. Rất là hay luôn các bạn ơi. Bây giờ với cái cách làm này các bạn có thể đưa một cái điện áp 5V nguyên gốc của nó thành 9V, 12V hoặc là 15V, tùy các bạn muốn bao nhiêu cũng được hết. Bây giờ mình sẽ thử cho các bạn xem nếu mà đưa điện áp lên cao vậy nó chạy có ổn định không. Mình sẽ thử bằng tải luôn các bạn nha. Mình sẽ dùng cái tải, đó là một cái quạt máy 12V các bạn, 12V này. Mình sẽ cho dây điện ra từ cái cọc cắm này đến đây, xem thử nó thay đổi tải như thế nào các bạn. Và để làm được điều đó, mình đã chuẩn bị sẵn một cái dây cắm từ cái cọc sạc điện thoại. Mình sẽ cắm đằng sau cái bảng đồng hồ này để vừa đó thấy được vôn không thay đổi, vừa thấy được dòng điện luôn các bạn, kiểm tra được dòng điện nữa các bạn nhé. Và mình sẽ để tư thế này để các bạn nhìn rõ hơn nha. Rồi mình sẽ kẹp sẵn sợi dây màu đen. Đây các bạn, bây giờ mình sẽ cắm điện vào và tiếp tục cho nó chạy. Cắm điện cho cái đèn nó đỏ là các bạn nha. 10V. Vị trí mình đang chọn là 10V các bạn ơi. Và mình sẽ kẹp cho cái quạt máy chạy các bạn này. Đúng âm dương các bạn nhé. Quạt là chạy các bạn. Vốn vẫn không thay đổi các bạn ơi, vẫn là 10V nè. Không thay đổi gì cả. Mình nhả ra lại. Vẫn là 10V. Dòng bây giờ đã giảm 00. Kẹp vào lại các bạn ơi. Dòng tăng mà vôn vẫn không giảm các bạn. Đây là bằng chứng mình dùng tải các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ cho điện lên tới 12V. Đúng với cái nó luôn, đúng với cái quạt máy luôn các bạn. Các bạn nghe tiếng quạt nó tăng không? Và mình nhả dây ra. Vẫn là 12.0 các bạn ơi. Không thay đổi vôn này, mình kẹp vào này. Không thay đổi 12.0 vẫn giữ nguyên mà dòng thì được tăng lên. Tiếng quạt máy chạy rất mạnh nha các bạn. Mình đã chứng minh cho các bạn thấy là dù đưa lên 12V thì nó vẫn không có thay đổi khi có tải vào các bạn nha. Vốn chạy rất là ổn định. Qua đây các bạn có thể yên tâm được các bạn nha. Vấn đề này bây giờ các bạn muốn xuống 9V là mình sẽ chỉnh xuống bằng ngược chiều kim đồng hồ. Khi xuống 9V thì dòng qua cái quạt máy cũng giảm còn 0,27A.
tiếng kêu của quạt nó cũng chậm lại các bạn ha. Mình sẽ tăng lên lại, các bạn chú ý nghe tiếng quạt kêu và nhìn ở dòng này nó cũng tăng lên. Dòng đã tăng lên 0,36 các bạn. Sau khi mình chỉnh tương ứng với điện 12V. Bây giờ mình sẽ rút nguồn ra để các bạn thấy một cái kết quả rất là mỹ mãn các bạn nha. Rồi mình sẽ cắm lại. Mình cắm lại các bạn nhé. Chạy rất tốt các bạn. Và mình nhả nguồn 12 ra. Các bạn thấy vốn vẫn đứng nguyên, không có thay đổi tí nào cả. Rất là hay luôn. Mình là kẹp nguồn lại cho nó có tải. Quạt chạy ngay mà vốn vẫn không thay đổi, 11.9 vẫn đứng yên là rất tuyệt vời bạn ơi. Giờ mình đã cho các bạn thấy một kết quả rất là mỹ mãn. Đó là từ một cái nguồn 5V đã được nâng lên thành 9V, 12V hoặc là 15V cũng được. Rất tuyệt vời bạn ơi, rất dễ làm luôn. Việc cuối cùng của chúng ta bây giờ đó là sắp xếp cái VR này vào bên trong. Nếu các bạn muốn chỉnh thì các bạn phải đưa lên nắp trên này để thấy được mà chỉnh. Còn nếu các bạn muốn để cố định như thế này thì cho nó vào bên trong các bạn nha. Bây giờ mình sẽ cho cái này lên trên này để có thể mở nắp ra và chỉnh theo ý muốn của mình dễ dàng hơn. Bây giờ mình hướng dẫn các bạn làm cái đồng hồ này. Chủ yếu là mình muốn các bạn có biết cách để cấu được cái đồng hồ này sử dụng như thế nào. Còn cái hình dạng này á, là các bạn tự làm, tự nghĩ ra các bạn nhé. Như mình là đồng hồ nằm ở đây, hai cái cọc điện để xuất ra mắc song song với cái cổng sạc này. Có cái này cũng được, không cũng được, các bạn chỉ cần một cái cọc sạc này là được. Có bạn thích thì làm hai cái cổng sạc này các bạn nhá. Còn cái chân cắm này là để cắm vào các cái cục sạc điện thoại. Cắm vào đây chẳng hạn các bạn. Cắm vào đây các bạn. Như vậy là kiểm tra rất là dễ dàng các bạn ơi. Bây giờ bắt đầu làm các bạn nha. Các bạn mình sẽ cắm cái này vào cho các bạn thấy là ở đây mình đã cấu dây rồi. Đồng hồ đã đỏ các bạn ơi. Tất cả đồng hồ đã đỏ các bạn nhé. Mình sẽ giải thích chi tiết một chút các bạn nè. Ở đây là cục sạc iPhone. Đây là một cái dây sạc mình đã cắt ra, chỉ lấy 2 sợi màu đỏ và màu đen. Còn 2 sợi màu xanh và màu trắng mình cắt bỏ không cần. Sợi màu đỏ này là đại diện của 5V. Thì mình câu vào dây màu đỏ và màu vàng của cái bảng đồng hồ này các bạn. Các bạn hãy nhìn kỹ nhé. Còn dây màu đen thì câu vào dây màu đen lớn và dây màu đen nhỏ của cái bảng đồng hồ này. Mình tách ra cho các bạn nhìn rõ này. Bảng đồng hồ này còn là duy nhất dây màu đỏ thì sẽ đi ra cái chân âm của cái cục sạc điện thoại. Cục sạc này các bạn lấy ở đâu? Các bạn lấy ở trong những cái cục sạc điện thoại cũ hỏng, các bạn đập lấy ra. Nhớ là khi tháo các bạn phải giữ cả cái chân này đầy đủ. 4 chân này phải giữ đầy đủ các bạn nha. Còn chân dương của cái cục sạc, cổng sạc này thì các bạn hàng vào dương của cái dây sạc 5V. Rồi tất vả chỉ có vậy, đơn giản quá các bạn ơi. Giờ mình sẽ cắm cái sạc này vào là xong. Tất cả chỉ có vậy thôi các bạn nhé.
cắm vào các bạn này, vốn giảm xuống 4.7 vì dây mình câu nhỏ quá và dòng đã tăng 0,7 ampere. Để cái bảng đồng hồ này không báo tụt áp thì các bạn câu những cái dây này thật lớn các bạn nhé, và cắt ngắn những cái dây này lại. Mình sẽ để như này để các bạn thấy là rất dễ dàng làm các bạn nha. Và các bạn sau khi nhìn cái này rồi các bạn hãy tự mình câu lấy, chứ mình không cần đưa phải sơ đồ đâu các bạn nha. Và mình sẽ tháo hai cái này ra để các bạn nhìn kỹ hơn một chút, rất dễ dàng hơn này. Đấy, rút cái này ra. Với tư thế này các bạn sẽ làm được ngay. Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình hướng dẫn các bạn một cách để tận dụng các cái cục sạc laptop cũ đang còn sử dụng được. Các bạn đừng vội bỏ đi các bạn nha. Các bạn sẽ dùng nó để cung cấp năng lượng cho một số trường hợp như là đèn LED mà mình sẽ tiếp tục sử dụng để cung cấp nguồn năng lượng. Cục sạc laptop là những cái bộ nguồn điện rất là tốt các bạn nhé, dùng bền lâu năm. Những cái loại vừa như là cái này với cái này thì là tầm khoảng 40W, còn cái loại lớn như thế này là 60W các bạn. Nếu các bạn dùng với công suất mạnh thì nên dùng cái 60W này các bạn nha, hoặc là trung bình thì dùng 40W, là hai cái này các bạn nha. Các bạn chỉ cần cắm điện 220 vào cái rắc rin của nó và hai cái dây 19V hoặc là 20V tùy theo các loại các bạn nha. Đa số là 19V và là 20V. Các bạn cắt ra lấy âm dương, âm là sợi dây mát này các bạn, dương là dây ruột màu trắng này các bạn nha. Là tư thế như vậy là sẵn sàng các bạn nha để sử dụng. Rồi bây giờ các bạn tiếp tục theo dõi xem mình sẽ bắt đầu làm những cái gì để ứng dụng cái cục sạc laptop này các bạn nha. Tiếp tục các bạn nha, ứng dụng đầu tiên mình muốn nói với các bạn đó là thắp sáng đèn LED. 4 cái dây đèn LED này mình đã móc lại với nhau thành điện 18V để phù hợp với cái nguồn điện ra của cái cục laptop này các bạn. Bây giờ mình đã hàn sẵn một dây và thử cho các bạn xem nha. Nguồn điện mình đã để nó xanh rồi các bạn nha. Mình sẽ móc vào các bạn xem này, nó sáng cực kỳ luôn, quá sức là sáng luôn các bạn ha, không thể tưởng tượng nổi, quá sáng luôn các bạn ha. Rồi các bạn thấy rõ ràng là một cái cách sử dụng rất là đơn giản ha. Từ cái bảng đèn LED mà mình đã câu như thế này với một năng lượng sáng quá mạnh như thế này, chừng này cũng phải là tầm hơn 20W rồi các bạn nhé, rất là nhiều đèn LED này. Cái này mình đã móc sẵn là 19V rồi các bạn nhé. Bây giờ cái đèn LED này á, thì những cái tấm này các bạn sẽ làm gì? Ý tưởng của mình đây các bạn, mình sẽ chế vào bên trong của cái đèn này các bạn. Đấy, mình để đây, mình sẽ thay thế vào đây để làm thành một cái đèn LED, từ đèn tiếp neon cũ thành đèn LED rất là đơn giản. Và sau khi mình chế xong thì cái tăng phô này các bạn nha, tăng phô này mình sẽ thu nhỏ lại để phía dưới cái này. Mình sẽ lừa cái tăng phô nhỏ hơn các bạn ha. Tăng phô này các bạn nhé, mình sẽ để dưới cái đế này các bạn, để bên trong cái đế này để làm thành một cái đèn LED các bạn nha. Đó là một trong những ý tưởng đầu tiên các bạn nhé. Rồi các bạn tiếp tục, mình sẽ làm tiếp cho các bạn xem rất là nhiều ứng dụng đang chờ đợi chúng ta nha. Tiếp tục các bạn ơi, bây giờ mình đang có một cái bảng đèn LED màu dùng để trang trí. Các bạn có sẵn những cái bảng đèn LED như thế này á, là các bạn chỉ cần cung cấp nguồn cho nó thôi các bạn nhá, là nó sẽ sáng đẹp. Rồi các bạn thấy nó có nguyên cái bảng này là màu đỏ rất đẹp các bạn ơi, nó là trang trí màu đỏ rất đẹp luôn các bạn. Các bạn có thể dùng nó để làm trang trí các bạn nha. Như vậy là
Chỉ cần một cái nguồn điện 19 hoặc là 20V có thể cung cấp cho các là bảng đèn dùng là ánh sáng như là đèn bàn. Còn cái này là để dùng để trang trí ở các cái hiệu ứng mà các bạn cần phải làm các bạn nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ tiếp tục. Ở đây mình có một cái bảng đèn led cũng là từ làm các bạn nhé. Bây giờ mình thử cho các bạn xem cái này mà làm đèn bàn để học thì rất là tuyệt vời. Đằng sau nó có một cái bo nguồn cung cấp cho cái dàn đèn led này để có tăng cái độ ổn định và nó không bao giờ thay đổi ánh sáng các bạn nha. Và nguồn cung cấp đầu vào có thể là lấy điện 19V này các bạn nha. Và mình sẽ móc cho các bạn xem nè. Trời ơi, quá sáng luôn các bạn ơi. Như vậy là đây là một cái bảng đèn led để phục vụ cho học tập sử dụng. Quá sáng luôn các bạn ha. Mình sẽ tắt mở lại cho các bạn xem này. Đó, rất là sáng luôn các bạn, phải nói là rực rỡ luôn đó. Có nhiều ứng dụng tiếp theo đang chờ đợi các bạn nha. Tiếp tục các bạn ơi. Đây là một cái đèn led dùng bình thường trong gia đình, tầm 50W các bạn nha. Và mình đã chế thành cái đèn led theo ý của mình và dùng các cái adapter của cục sạc để thay cái bo driver ở bên trong các bạn nha. Và dàn đèn led này mình cũng là thay đổi hoàn toàn nha. Nhưng trước hết mình sẽ cắm cho các bạn thấy nó như thế nào rồi các bạn nha. Trời ơi, quá sáng luôn các bạn ơi. Cái này 50W các bạn nhé, sáng rực rỡ luôn các bạn nhé, rất tuyệt vời luôn này. Mình đã làm cái này và mình rất là yêu thích luôn các bạn. Bây giờ mình sẽ mở ra cho các bạn xem nha. Ở bên trong có gì nha. Đây các bạn xem này. Đây là cái dàn đèn led. Mình đã từng sử dụng cái dàn đèn này vào ở bên trong này các bạn nha. Và lắp tất cả các cái đèn lại với nhau theo cách thức là nối tiếp thành 19V, để sau đó sử dụng 2 dây còn lại đưa ra ngoài. Màu đen này là âm 19, đỏ này là dương 19, và đến cái cục sạc ở bên trong này các bạn. Rất là đơn giản các bạn này. Các bạn mà nhìn cái cách mình làm thì bảo đảm các bạn sẽ yêu thích mà thôi. Bởi vì nó là một cái đèn led 50W hết sức đơn giản. Phong cách của mình là tận dụng cục sạc laptop như mấy cục sạc này các bạn nhé, nhỏ gọn thì mình để vào bên trong, vừa lọt cái đuôi đèn chân đèn này các bạn nhé, và ốp cái này vào, như vậy là xong, thành một cái đèn rất tuyệt vời các bạn ơi. Bây giờ mình để như vậy để mình cắm luôn cho các bạn xem nhé. Nó đỏ rất là tuyệt vời luôn các bạn này, sáng rực rỡ, nó quá sáng luôn các bạn, nó sáng lóe mắt luôn à, sáng quá sáng luôn các bạn nhé, rất tuyệt vời luôn. Nguyên cái đèn này mình rất là yêu thích các bạn nha. Công việc cuối cùng của các bạn chỉ là gắn cái chỏ này vào thôi các bạn ha, và hình thành một cái đèn, một cái sản phẩm rất là tự tin các bạn ha. Thực ra làm cái đèn này cũng rất là đơn giản các bạn ha. Các bạn nhìn kỹ lại cho mình nhé. Đây là một cái bảng đèn led. Những cái thanh đèn led này nguyên của nó là 12V. Mình nối tắt cái trở 39 ohm này lại nối tắt bằng một sợi dây điện các bạn nha. Thì mỗi thanh này sẽ còn dùng 9V thay vì 12V như góc ban đầu. 9V thì mình nối tiếp với cái bảng tiếp theo là tầm 18V. Sau đó tất cả các cái bảng như vậy mình nối song song lại với nhau hết để thành nguồn 18. Muốn có được 19V thì các bạn làm động tác giống như mình nha, là ở đây này các bạn gắn thêm 2 cái diode. Đây các bạn, mình mở ra cho các bạn xem luôn nha, 2 cái diode. Rồi, 2 cái diode mắc nối tiếp. Chỉ có vậy thôi các bạn nha. Và nối vào dây dương của cái dây này các bạn nha. Rồi, như vậy là tất cả những gì mình đã muốn là giới thiệu cho anh em, và mong rằng anh em sẽ làm được như mình nha.
với một số cách sử dụng như vậy rất là đơn giản. Và mình muốn nói thêm là những cái này rất là bền lâu các bạn nhé, rất là bền lâu, bởi vì nó là nguyên zin của nó và nó cung cấp năng lượng rất là mạnh, hình dạng của nó rất là lớn, linh kiện rất là lớn, cho nên nó đảm bảo được cái yêu cầu là công suất rất là mạnh các bạn nhé. Đó chính là điều mình muốn nói là khi các bạn sử dụng cái này để làm đèn led hoặc là những công việc khác thì nó rất là bền lâu. Các bạn hãy tận dụng như mình nhé, hãy giữ lại những cái cục sạc laptop mà đang còn sử dụng được và cắt ngắn sợi dây này để sử dụng, hoặc là các bạn để dài, tùy các bạn, tùy theo yêu cầu mà các bạn làm nha. Xin chào các bạn, rất vui được gặp lại tất cả các bạn. Hôm nay mình có ý định là làm cho một cái cục sạc laptop bình thường của nó là ra 20V, dòng sạc của nó là 3A, nay trở thành một cái bộ nguồn là có thể chỉnh được ra bao nhiêu vôn cũng được. Cụ thể là có thể chỉnh trên 0V cho tới là 28V các bạn. Hay nói cách khác là từ 0V tới 28V. Các bạn muốn dừng ở đâu các bạn chỉnh đến đó là thành công. Để làm được điều này các bạn cần một cái VR10 key. Ở đây các bạn, mình đã hàn vào đây đúng vào vị trí thích hợp. Cuối video này các bạn sẽ thấy cái hình ảnh mình mô tả chi tiết để các bạn làm theo các bạn nha. Bây giờ mình nói sơ qua, đó là VR10 kilo này có 3 chân, thì 2 chân ngoài cùng là hàn vào âm dương của tù lọc nguồn. Tù lọc nguồn này á, là khi kia nó là 25V 470mW các bạn. Bây giờ mình thay lớn hơn để có thể chỉnh điện áp cao hơn các bạn nha. Lớn hơn là bao nhiêu các bạn? Là 50V 1000 microfarad. Lớn hơn nhiều các bạn nha, để có thể chỉnh được lên tới 28V thì mới an toàn, không bị cháy nổ các bạn nha. Còn điểm dựa của cái VR10 kilo này thì các bạn hàn vào chân số 1. Chân số 1 của con chip điều chỉnh điện áp là TL các bạn, 431. Mình đọc lại nha các bạn nhé, nó nằm ở trong này nè. TL 431. Mình sẽ để hình ảnh cách lắp ráp ở cuối video các bạn nhé. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu test thử. Sẽ cắm điện 220 vào đây nha. Mình sẽ cho nguồn điện vào đây. Và mình sẽ dùng cái đồng hồ tự chế của mình cắm vào đây để có thể đọc được cái điện cho nó dễ dàng các bạn nha. Sạc laptop các bạn tháo ra là nó sẽ như thế này. Bây giờ mình cắm điện nha. Nó đã đỏ đèn báo 28V các bạn, chính xác là 28.2V. Bây giờ mình chỉnh để cho các bạn thấy nó thay đổi như thế nào nha. Giờ mình có thể chỉnh thoải mái. Mình sẽ bằng cái con ốc này ngược chiều kim đồng hồ các bạn, là các bạn thấy nó sẽ có tác dụng. Đó, đang xuống các bạn nha. Bây giờ đã xuống 20V là mức điện áp bình thường của tất cả các cục sạc laptop. Bình quân là 20V các bạn. Có cái thì là 19V. Bây giờ mình tiếp tục vặn ngược chiều kim đồng hồ cho nó xuống 12V các bạn nha.
Nếu các bạn cần điện áp 12V để làm những việc quan trọng nào đó của chính bạn thì các bạn cứ chỉnh xuống 12V rồi các bạn. Rất tuyệt vời các bạn. Và các bạn nhớ rằng cái nguồn của laptop này á, là nó rất mạnh, dòng của nó là 3A các bạn. Có khi có loại là 4A, 5A, 6A, tùy cái nhà sản xuất các bạn nghe. Tiếp tục chỉnh xuống nè. Mình sẽ dừng xem 9V. Nếu các bạn cần 9V để làm cái gì đó và tiếp tục bằng nữa thì nó sẽ xuống 8V các bạn. Rất thoải mái các bạn nha. Rồi bây giờ mình lên lại nha. Để xem cái cục sạc laptop này nó có tác dụng gì khi mà xuống 12V thì mình sẽ dừng ở 12V và lắp một số tải vào cho các bạn xem nó tiêu thụ như thế nào nha. Mình tạm dừng 12.0 ha. Bây giờ mình sẽ thử cho các bạn xem. Mình có một cái chip code LED trên 10W cũng mạnh lắm các bạn, mà điện áp là 12V, đã mắc tỏa nhiệt bằng hai con ốc nào vào cái miếng nhôm này để bảo đảm an toàn khi mà nó bị nóng các bạn. Và bên dương là mình sẽ dương, bên này có dầu dương các bạn, có dầu dương nhé. Mình sẽ kẹp dương vào đây, ấm vào đây các bạn nha. Để cấp nguồn cho nó, mình chuẩn bị sẵn một cái rắc điện thoại rồi các bạn. Rắc cắm ở đằng sau này. Cái đồng hồ của mình có thiết kế cái đường ra. Bây giờ mình sẽ để tư thế này nha. Để các bạn có thể đọc được. Sáng rực rỡ các bạn, quá sáng luôn các bạn ơi, rất là sáng luôn các bạn này. Các bạn chú ý này, dòng tiêu thụ là 3A luôn các bạn, 3A này. Áp nó di chuyển xuống không bao nhiêu các bạn nhé. Dòng 3,3A rồi này các bạn, dòng rất mạnh các bạn nhé. Các bạn lưu ý điều này nhé, rất tốt luôn các bạn. Còn chip code LED này quá sáng các bạn ơi. Nếu các bạn muốn dùng cái này để làm đèn LED thì là rất tuyệt vời luôn các bạn, hoặc là làm đèn pha thì quá tuyệt vời các bạn nhé. Rồi các bạn chú ý cho mình là trên 3A các bạn nha. Điện áp này nó sụt áp không bao nhiêu cả nha. Rồi bây giờ mình sẽ chuyển cho nó lên cái điện áp 24V thì cấp nguồn cho cái gì. Bây giờ tiếp tục mình sẽ vặn các bạn nhé. Cứ chỉnh vào đây con ốc này các bạn, vặn cho nó cùng chiều kim đồng hồ tới khi nào mà nó lên cao nhất 28V chẳng là sẽ dừng lại. Rồi 28V rồi các bạn, 24V các bạn nhé, xin lỗi. Chỉ định của mình không phải 28 mà là 24.
Rồi cái dừng ngang 24.0 này các bạn nha. Và mình đã có sẵn đèn led 12V, mỗi thanh này 12V các bạn. Mình sẽ mắc cho nó nối tiếp đèn này 12 mắc với nối tiếp đèn 12 kia là thành 24V các bạn ơi. Rồi các bạn hãy thưởng thức nha. Cũng như vậy mình sẽ kẹp dây đỏ là nguồn dương, dây đen là nguồn âm. Rồi các bạn theo dõi cái đồng hồ nha, sáng rực rỡ luôn các bạn. Dòng tiêu thụ là 0.48, chỉ là 1/2 ampere mà thôi, rất sáng các bạn ơi. Bây giờ mình sẽ cho cái này nó giảm ánh sáng, nó hướng về bên khác để cái đồng hồ này có thể đọc được dễ dàng. Rồi các bạn quan sát nha, vốn không thay đổi gì cả, dòng là 0.5 tức là 1/2 của 1 ampere, rất thoải mái các bạn. Các bạn muốn chỉnh bao nhiêu đó tùy các bạn, từ thấp là trên 0V một tí, ví dụ như 5V, 7V, 8V, 9V cho tới 24V và cao nhất là 28V các bạn ơi, rất là thoải mái luôn các bạn. Vậy thì bây giờ các bạn có dùng đèn hay là các bạn không dùng đèn thì tùy mỗi người. Cũng có thể là các bạn dùng quạt máy, quạt gió, hoặc là các bạn dùng các cái thiết bị máy móc mà dùng điện 12V thì các bạn chỉnh xuống cho 12V và cấp nguồn các bạn nhé. Nói tóm lại là hôm nay mình giới thiệu với các bạn một cách để làm cho cái cục sạc laptop nguyên của nó là 20V trở thành một cái nguồn có thể thay đổi được từ 0V cho tới là 28V, và các bạn có thể làm việc gì đó đúng yêu cầu của bạn. Chẳng hạn như thợ sửa laptop các bạn, thợ sửa laptop là nó cần điều chỉnh từ 0V cho tới là 28, 30V để có thể chỉnh sửa laptop theo yêu cầu về năng lượng, về dòng điện. Và là cái này rất cần thiết cho thợ sửa laptop các bạn nhé. Bây giờ các bạn sẽ tiếp tục theo dõi cái phần cuối là mình sẽ chỉ dẫn hình vẽ móc cái VR 10 kg như thế nào các bạn nhé. VR này nha. Rút điện ra nữa.